bà đã dành 30 năm cuộc đời để mà nghiên cứu về lịch sử của khoa học y tế về sữa mẹ. Và bà biết tất cả mọi thứ, tất cả những cái nghiên cứu nào và đã công bố và ai tài trợ nghiên cứu khoa học đó và điểm đúng điểm sai trong từng cái nghiên cứu khoa học đó suốt lịch sử 30 năm qua là bà biết hết. Cho nên mọi người, đây là một cái cơ hội rất là đặc biệt. Và bà là hơn 70 tuổi lần đầu tiên đến Việt Nam. Trước tiên thì các bạn có lẽ là tò mò muốn biết một chút về bà, đúng không ạ? Và tại sao bà đến Việt Nam? First of all, everybody's curious about your decision to spend time with us. I decided to come to Vietnam because I had a trip to Europe and I looked to see what ways I could go. And I saw that I could come via Vietnam, and I have a daughter-in-law who's Vietnamese and a little grandson who's Vietnamese, obviously, and I wanted to come here and see what I could do to help the Vietnamese in Vietnam not make the mistakes that the Vietnamese in Australia are making. Bà chia sẻ là bà được mời đi dự hội thảo ở châu Âu. Và bà mới xem là từ Úc bay đi châu Âu thì cái chuyến bay nào tiện. Thì có chuyến bay Vietnam Airlines ngang qua Việt Nam. Và có một cái sự trùng hợp, đó là con dâu của bà, một trong những người con dâu là người Việt. Và bà là bà nội. Và bà nội của một cháu 3 tuổi vẫn sữa mẹ, chủ yếu là sữa mẹ, là cháu một nửa Việt Nam, một nửa Úc. Cho nên bà nghĩ là nếu mà dừng chân ở Việt Nam thì bà muốn chia sẻ đến bố mẹ Việt tại Việt Nam để mà tránh những cái sai lầm mà bố mẹ Việt đang sống tại Úc đang mắc phải. In Australia, Vietnamese mothers who have breastfed beautifully before they come to Australia see bottles everywhere and think that must be formula. Sometimes in Australia, that's actually mother's own milk in the bottle. But they see the bottles, they think formula is the modern thing, and so they formula feed their next baby. And their next baby is not as healthy as the babies they had when they breastfed them. Ví dụ như là có những người mẹ Việt là khi ở Việt Nam nuôi con sữa mẹ, khi mà sang ở bên Úc thì thấy rất là nhiều quảng cáo bình sữa, hộp sữa. Và ở bên Úc thì ở ngoài công cộng vẫn có những bà mẹ ngại cho bú công cộng, mặc dù đó là sữa mẹ trong bình. Nhưng mà người Việt mình qua không có biết, cứ thấy cái bình rồi thấy người ta quảng cáo là sữa Úc này nọ, thì lại khi sang Úc cái đứa con được đẻ bên Úc thì lại bị uống sữa bột. The trouble is that formula-fed babies get very fat. That is, if they're not very sick and they lose lots of weight and get very thin. And people think that a fat baby is a healthy baby because a fat breastfed baby is a healthy baby. But a fat formula-fed baby is condemned, is going to be a baby who is fat for life and who is likely to develop diabetes and heart problems. Và cái vấn đề của sữa bột công thức là nó làm cho lên cân nhiều hơn, có nghĩa là em bé sẽ mập hơn. Nhưng mà nó cũng gây rủi ro là em bé đó sẽ dễ bệnh hơn. Mà khi đã dễ bệnh thì nó sẽ chuyển đến cái đầu bên kia là suy dinh dưỡng. Nó sẽ không có giữ được cái mập đó và nó sẽ trở nên rất là ốm đau. Nhưng mà người ta luôn luôn nghĩ rằng em bé mà càng mập là càng khỏe. Nhưng mà cái mập đó nó khác nhau. Nếu mà em bé một bú mẹ mà mập thì cũng được, khỏe. Nhưng mà em bé bú sữa bột mà mập thì trọn đời sẽ là như vậy. Còn em bé hồi nhỏ bú mẹ bụ bẫm, mình đều thấy các bé dần dần thanh cảnh, đúng không? Sau 1 tuổi, 2 tuổi, 3 tuổi, gần như cái 3-4 tuổi là các bé đều giống nhau. Dù hồi nhỏ có bụ bẫm hay hồi nhỏ có gầy, đó là ở nhóm bú mẹ, thì sẽ không có bị nguy cơ thừa cân béo phì. Mà thừa cân béo phì đâu có đơn giản là dư ký. Thừa cân béo phì nó là một lời nguyền đối với sức khỏe. Đó là bệnh tim mạch và bệnh tiểu đường.
Diabetes is a disease that is becoming very common in all Western countries and is becoming common in China since China opened up and has started formula feeding. Every country that formula feeds will develop high levels of diabetes. One pediatrician I met who had worked in Indonesia for many decades said that in the time that he was in Indonesia, he saw only one case of diabetes in a child, and that was the formula-fed child of an expatriate mother. But now in Indonesia, because formula is becoming more common, diabetes is becoming more common. Cái bệnh tiểu đường á, nó phổ biến đến mức mà nó thành một cái bệnh bình thường ở những cái xứ phương Tây mà sử dụng sữa công thức. Và cái văn hóa nào mà bắt đầu đem cái sữa công thức vào để sử dụng thì văn hóa đó bắt đầu nhìn thấy bệnh tiểu đường, và ngay cả ở tuổi rất là nhỏ. Thì ở Trung Quốc hồi trước cũng không có bị tiểu đường, nhưng mà khi mà Trung Quốc là du nhập cái cách nuôi con bằng sữa bột thì bây giờ nó trở thành vấn nạn của Trung Quốc. Và có một bác sĩ nhi ở Indonesia, ổng kể câu chuyện rằng cách đây mấy chục năm thì ổng chỉ thấy có một trường hợp duy nhất là em bé bị bệnh tiểu đường, và em bé đó là sử dụng sữa bột và là con của một người phương Tây di dân đến ở Indonesia. Còn người dân Indonesia không hề dùng sữa bột và họ không hề có bệnh tiểu đường, đặc biệt là không có bệnh tiểu đường ở trẻ nhỏ. Nhưng mà mấy chục năm sau, khi mà Indonesia mở cửa và họ du nhập và họ nhập sữa công thức về, rồi người dân ở đó bắt đầu dùng, thì bác sĩ Nhi đã thấy cái sự gia tăng của bệnh tiểu đường ở trẻ em. I got distracted by a baby. The thing about diabetes, of course, if you drink lots of Coca-Cola and sugary foods, yes, diabetes will happen too. But diabetes in children is very uncommon. And it's the diabetes in children that is more likely to happen because of formula feeding. And those children grow up to be mothers who are diabetic, and whose children are more likely to be diabetic because the mother is diabetic. And that's the way that formula has damaged Western communities. By damaging the children first, that first generation of children have a lot of eczema. And then those children grow up to be the mothers who bear the next generation of children, and because the mother is damaged, the baby is born damaged, one way and another. Và cái bệnh tiểu đường đó thì trước đây nó không có tiền lệ là trẻ em không có bị tiểu đường, không có tiền lệ. Trẻ em là không bị tiểu đường. Tiểu đường là sau đó người ta ăn uống sai, ví dụ như uống những cái nước ngọt có quá nhiều đường, ăn những thức quá nhiều đường, thì dẫn đến cái bệnh tiểu đường ở người lớn thôi. Còn tiểu đường trẻ em là do dùng sữa bột công thức. Và khi cái trẻ em đó đã bị tiểu đường từ nhỏ như vậy, lớn lên thì sẽ thành người bố người mẹ, thì cái thế hệ tiếp theo lại tăng cái nguy cơ bệnh tiểu đường nữa. Và cái nguy cơ đó nó sẽ càng ngày càng phóng đại lên ở những thế hệ tiếp theo. Và cái câu này bà nói, mọi người sẽ nghe một cái câu rất là lạ nè: sữa công thức đã làm tổn thương người ta ở xứ phương Tây. Mà mình nói là người Tây họ uống sữa bột có làm sao đâu. Bây giờ mình nghe một sử gia y tế và một người bà nội, một người mẹ ở Úc nói là xã hội phương Tây hiện giờ đã bị làm hủy hoại, sức khỏe đã bị hủy hoại bởi những thế hệ sữa công thức. Mà hầu hết tất cả những em bé mà sinh ra bú sữa công thức bây giờ là sau nhiều thế hệ là bệnh rất là nặng, rất là nhiều chứng bệnh. Và ví dụ như thế hệ đầu dùng sữa công thức thì chỉ bị chàm, bị những cái vết ngứa. Nhưng mà khi cái người đó trở thành bố mẹ rồi mang đứa con trong bụng, lại bị kích hoạt dị ứng trong thời gian mang thai do dinh dưỡng sai, dinh dưỡng sữa bò chẳng hạn, thì cái đó nó sẽ phóng đại ra rất nhiều. Cái lỗi sai đó nó sẽ phóng đại rất là lớn và trở thành một cái vấn nạn.